Alo alo, 1 2 3 4 alo alo. Mọi người có nghe thấy không? Ngày hôm nay Lindsay sẽ chia sẻ về một số vấn đề rất là quan trọng. Focus. Hello mọi người. Trước khi làm cái video này cho mọi người là Lindsay đã có qua một cái video lúc mà Lindsay đi nghỉ mát kỳ vừa rồi, có cảnh rất đẹp. Nhưng mà rất tiếc là cái video đó lại bị dính lỗi kỹ thuật. Lindsay rất muốn làm cái video này as soon as possible, là càng sớm càng tốt cho mọi người, bởi vì bây giờ là năm 2018 rồi. Và Lindsay rất là buồn khi phải quay lại. Nhưng mà Lindsay nghĩ là quay lại thôi mà, đâu có gì đâu, mình lạc quan mà. Tóm lại, bây giờ đã là năm 2018 rồi, và Lindsay muốn làm một cái video trò chuyện nho nhỏ mà có thể mang lại sự tích cực cho chính mình và cho tất cả mọi người. Và Lindsay đã nghĩ là chắc là không có gì hơn một cái video mà Lindsay có thể tâm sự về chính sự tích cực. Lindsay đã nhận được khá nhiều câu hỏi từ mọi người là làm thế nào để mình luôn vui vẻ và luôn tích cực trong cuộc sống. Thì Lindsay nghĩ là trong cuộc sống của mỗi người đều có khó khăn riêng. Không có cuộc sống của ai mà hoàn hảo từ đầu đến cuối. Không có cuộc sống của ai mà từ đầu đến cuối lúc nào cũng vui vẻ, lúc nào cũng mọi thứ suôn sẻ. Luôn luôn sẽ có những việc ngoài mong muốn xảy ra. Và để mà được vui vẻ, hạnh phúc thật sự như bây giờ thì Lindsay cũng đã bị cuộc sống đập lên đập xuống mấy lần. Cũng trải qua khá sóng gió để mình học cách trân trọng và suy nghĩ lạc quan hơn. Thật sự cảm thấy hạnh phúc với những điều đơn giản nhất. Và trong video ngày hôm nay, Lindsay sẽ chia sẻ với mọi người suy nghĩ của Lindsay cũng như một số tips của Lindsay về việc sống tích cực. Sống tích cực thì có hai phần. Một phần là về suy nghĩ của mình là mindset. Phần thứ hai là behavior, tức là về hành động của mình. Để có những hành động tích cực thì mình phải có suy nghĩ tích cực và ngược lại. Thì Lindsay nghĩ là để mà mình có thể suy nghĩ tích cực thì trước tiên mình phải ý thức được những lúc mà mình suy nghĩ tiêu cực. Nghe thì dễ đúng không? Nhưng mà làm thì rất là khó. Nhiều lúc chúng ta chỉ tự dặn mình là phải tích cực hơn, phải tích cực lên, nhưng mà sau đó chúng ta lại để cho những cái suy nghĩ tiêu cực nó hoành hành. Thực ra thì con người ai cũng có mặt xấu và mặt tốt. Không có ai mà hoàn hảo như một nàng tiên lúc nào cũng suy nghĩ những điều tốt đẹp. Suy nghĩ là không có ai như vậy đâu. Nhưng điều quan trọng là chúng ta để cho bên nào nó chiếm cái thời gian của mình nhiều nhất. Bên tiêu cực nó ảnh hưởng đến mình nhiều hơn, hay là bên tích cực nó kiểm soát cái suy nghĩ của mình nhiều hơn. Cái não của chúng ta rất là hay, nó chỉ chọn đi những con đường nào mà dễ nhất cho nó mà thôi. Đó gọi là phản xạ. Nếu như mà chúng ta tiếp tục cho nó ăn những cái thứ tiêu cực thì dần dần nó sẽ trở thành một cái phản xạ. Khi mà một chuyện nào đó xảy ra mà ngoài mong muốn của chúng ta thì ngay lập tức nó sẽ phản xạ theo cái chiều hướng rất là tiêu cực. Và điều đó sẽ ảnh hưởng đến mình đầu tiên, bởi vì những cái suy nghĩ tiêu cực đó sẽ ảnh hưởng đến cảm xúc của mình, và cái cảm xúc tiêu cực của mình sẽ ảnh hưởng đến cái hành động tiêu cực của mình. Tuy nhiên, cái não của chúng ta rất là hay ở một điểm nữa là nó có thể học. Chúng ta có thể rèn luyện. Seriously? Chúng ta có thể rèn luyện cho nó phản xạ theo chiều hướng tích cực. Theo thời gian chúng ta có thể tập cho nó phản xạ tích cực hơn với mọi thứ. Nếu chúng ta muốn có một thói quen suy nghĩ tích cực hơn thì việc đầu tiên chúng ta nên làm là ý thức được những lần nào mà chúng ta đang có những cái suy nghĩ tiêu cực. Thấy mình đang tiêu cực một cái là oops, đèn đỏ, chặn lại liền. Và suy nghĩ thật kỹ xem là tại sao mình đang có những cái suy nghĩ đó. Vì sao Lindsay nói là mình dừng lại để xem xét thật kỹ những cái suy nghĩ tiêu cực đó của mình? Bởi vì nhiều khi mình có những suy nghĩ đó là có lý do. Ví dụ như những trường hợp mà người bạn không tốt với mình thật lòng, hay là một người đang muốn lợi dụng mình,
hay là một người đang làm điều xấu với xã hội, thì những cái trường hợp đó mình không thể nào mà tự cycle mình là người đó thật là tốt đẹp, người đó thật là tích cực. Mình không thể nhắm mắt làm ngơ những gì họ làm và chống chế bằng những suy nghĩ tích cực về họ. Cái đó là mình đang set ourselves up for failure, tức là mình đang tạo cơ hội để bản thân mình hoặc người khác bị tổn thương. Trường hợp này thì hãy thật sự phân tích suy nghĩ của mình, tin vào trực giác của mình và tìm ra giải pháp để vấn đề có thể cải thiện tích cực hơn. Đó có thể là cảm thông cho hành động của họ, hiểu là họ cũng là con người và họ không hoàn hảo. Nếu như họ là những người mà luôn toan tính làm những điều tiêu cực với người khác thì có lẽ cuộc sống của họ cũng rất là khó khăn, và sự thông cảm là điều tích cực nhất mà mình có thể dành cho họ. Nếu bạn cảm thấy không thoải mái với cách họ đang cư xử thì hãy lên tiếng. Còn nếu như mà họ đang làm bạn tổn thương thì hãy để họ đi, bởi vì đó là điều tích cực nhất mà chúng ta có thể làm với bản thân mình. Còn nếu như mà các bạn cảm thấy là những cái suy nghĩ tiêu cực của mình nó đang vô lý quá đi, thì hãy biến những suy nghĩ đó trở nên tích cực hơn. Một trong những cách mà Lindsay sử dụng để Lindsay có thể biến những cái suy nghĩ mà nó đang xấu xí của mình trở nên xinh đẹp hơn, đó chính là mỗi lần xảy ra một cái chuyện gì đó ngoài mong muốn, hoặc là một cái điều gì đó xảy ra mà khiến cho tâm trạng của Lindsay cảm thấy không vui, thì Lindsay sẽ đặt cho mình 3 câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất là trong cái trường hợp này mình có thể nhìn thấy cái điều tích cực gì, có cơ hội nào để mình có thể phát triển từ cái sự việc này hay không. Câu hỏi thứ hai là qua cái chuyện này thì mình có thể học được điều gì, làm sao để mình có thể tiến bộ hơn trong tương lai. Câu hỏi thứ ba là mình có thể thực hành những điều gì để mình có thể tập cái thói quen react, là phản xạ tích cực hơn với những trường hợp tương tự hay không. Đó là 3 câu hỏi mà Lindsay sẽ tự đặt ra cho bản thân để mình có thể tìm ra cái mặt sáng của vấn đề, bởi vì như vậy nó dễ thở hơn. Lúc trước Lindsay có đọc một câu quote, sorry mọi người, Lindsay là một người rất thích quote. Một câu quote của bà Anais Nin, bà nói là "We often see things as we are, not as they are." Câu đó có nghĩa là khi mà một cái tình huống nào đó xảy ra thì mình hay nhìn vào cái sự việc đó theo một cách rất là chủ quan chứ không phải là khách quan. Chúng ta chỉ tập trung vào cái lăng kính của chính mình và cái việc đó nó ảnh hưởng đến mình như thế nào, chứ không phải xem xét từ nhiều góc độ khác nhau và tìm ra giải pháp hợp lý. Điều này sẽ khiến chúng ta bị rơi vào cái bẫy của chính mình và dễ dàng có những suy nghĩ rất tiêu cực. Vì vậy khi mà một cái chuyện gì đó xảy ra mà nó ngoài mong muốn của chúng mình thì hãy tập cách có thể nhìn cái sự việc đó một cách khách quan hơn, thì tâm trạng của chúng ta sẽ cảm thấy thoải mái hơn và từ đó chúng ta sẽ dễ dàng có những suy nghĩ tích cực hơn. Và bên cạnh đó cũng đừng bao giờ chấp những chuyện nhỏ. Cái gì bỏ qua được thì hãy bỏ qua. Lindsay cảm thấy là trước đây có rất là nhiều những lúc mà mình bị tiêu cực, đó là bởi vì mình không thể nào let go những cái chuyện mà nó thực sự là nó không đáng để ảnh hưởng đến cảm xúc của mình. Lindsay cảm thấy là bởi vì Lindsay để ý quá nhiều những cái chuyện nhỏ đó mà làm cho mình bị tốn quá nhiều thời gian cho những cái suy nghĩ tiêu cực. Tức là mình cảm thấy buồn, mình cảm thấy không vui chỉ vì một cái chuyện mà bây giờ thật sự nghĩ lại cảm thấy nó nhỏ như một con kiến. So yeah, Lindsay nghĩ là để mà mình có thể tích cực hơn trong cuộc sống, mình có thể vui vẻ, thoải mái, lạc quan hơn, thì hãy bỏ qua những cái mà nó thực sự là nó không đáng để chiếm lấy cái thời gian của mình, chiếm lấy cái efforts. Sorry mọi người, đôi lúc Lindsay nói chuyện, Lindsay hay tự dịch tiếng Anh ra tiếng Việt trong đầu, cho nên là Lindsay nói rất là chậm. Lindsay không có nói nhanh như người khác, nhưng mà Lindsay nghĩ rất là nhanh. Kỳ dễ sợ. Thì những cái chuyện nào mà nó không đáng để nó phí sức của mình thì hãy let it go. Hãy để nó đi, biển dông. Hãy dành cái thời gian đó để mình có thể lo những cái chuyện lớn hơn, những cái chuyện quan trọng hơn, và dành cái thời gian đó để mình lạc quan, mình vui vẻ và mình
sống tích cực hơn. Và Lindsay cũng muốn nhắc nhở các bạn một điều là con người thì ai cũng có một mặt tích cực và một mặt tiêu cực. Trái đất này nó chạy trên balance, là cân bằng. Nó như là yin với yang vậy đó. Có yin thì phải có yang, thì cũng như có tốt thì phải có xấu. Hãy chấp nhận điều đó. Nếu có lỡ suy nghĩ tiêu cực hay có những cái hành động tiêu cực thì cũng không sao cả. Quan trọng là chúng ta hãy ý thức được cái chuyện đó và chúng ta làm những điều tiếp theo đó để thay đổi. Hãy nhớ là thoughts don't own you, tức là những suy nghĩ không đánh giá con người bạn. Bởi vì những suy nghĩ của chúng ta luôn luôn thay đổi, sẽ luôn tiến hóa. Ngày hôm nay mình nghĩ thế này nhưng mà ngày mai mình lại nghĩ khác. Con người sẽ luôn luôn phát triển. Còn những ai mà không muốn phát triển thì mình không biết. Có những trường hợp mà chúng ta sẽ luôn mặc định mình phải tích cực, mình phải happy, mình phải luôn luôn lạc quan vui vẻ. Rồi xong đùng một cái chuyện gì đó xảy ra mà mình không thể tích cực, mình không thể lạc quan nữa, thì mình sẽ trách bản thân vì điều đó. Again, set ourselves up for failure. Mình lại tự làm tổn thương bản thân mình. Lindsay không muốn điều đó xảy ra với các bạn, nên hãy luôn nhớ là suy nghĩ nó đến rồi đi. Điều quan trọng là chúng ta lựa chọn những cái suy nghĩ nào ở lại, suy nghĩ tích cực hay suy nghĩ tiêu cực. Và hãy luôn tin vào bản thân, tin là mình deserve, là mình xứng đáng với những điều tốt. Trong tiếng Anh nó có một câu là when we change the way we look at things, the things we look at change. Tức là khi mà chúng ta thay đổi cái cách mà chúng ta nhìn nhận một cái sự việc nào đó thì song song theo đó sự việc đó cũng sẽ thay đổi. Ok, và đó là phần suy nghĩ tích cực. Bây giờ đến phần hành động tích cực. Một trong những việc làm tích cực đó chính là nói những điều tích cực, nói với bản thân mình và nói với người khác. Việc làm này không những truyền lại năng lượng tích cực cho người khác mà còn có thể mang lại năng lượng tích cực cho chính mình. Có người sẽ thấy nói với bản thân dễ hơn, nhưng cũng có người sẽ thấy nói với người khác dễ hơn. Nên tùy vào mỗi người cảm thấy cái nào dễ hơn thì hãy bắt đầu với cái đó trước. Đối với Lindsay thì Lindsay cảm thấy là Lindsay nói với người khác dễ hơn rất là nhiều khi mà nói với bản thân mình. Nên là Lindsay đã thực hành bằng cách truyền lại năng lượng tích cực cho người khác. Đó có thể là những lời khen, những lời động viên, những lời truyền cảm hứng. Thì khi mà mình làm được cái điều đó với người khác thì để làm việc tương tự với bản thân trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Bên cạnh đó hãy làm những điều tích cực, giống như là làm từ thiện, giúp đỡ những người nghèo, những người đang gặp khó khăn, hay yêu thương gia đình của chính mình. Khi mà chúng ta làm những điều tốt đẹp cho người khác thì nó cũng giúp mang lại rất nhiều hạnh phúc đến với cuộc sống của chúng ta. Hãy siêng tập thể dục và ăn uống lành mạnh. Khi mà chúng ta tập thể dục thì cơ thể của chúng ta sẽ tiết ra một cái hormone gọi là endorphin, tức là nó sẽ giúp cơ thể của chúng ta chống lại cơn đau. Nói là cơn đau vậy thôi chứ thật ra cái đau này nó tổng hợp của rất là nhiều thứ. Ví dụ như là stress nè, những cái mà thuộc về sức khỏe tinh thần nè, là những cái mà mình phải chịu đựng mỗi ngày. Thì khi mà mình tập thể dục, mình tiết ra cái endorphins, nó sẽ giúp cho chúng ta chịu đựng những cái áp lực đó tốt hơn, những cái khó khăn đó tốt hơn. Từ đó thì mình cũng sẽ có những cái suy nghĩ và những cái hành động tích cực hơn. Khi mà chúng ta có một cơ thể khỏe mạnh thì chúng ta cũng sẽ có một cái tinh thần khỏe mạnh. Nói tới đây thì nhớ ra là mọi người cũng đã request rất là nhiều về chế độ ăn uống cũng như luyện tập của Lindsay. Lindsay sẽ làm những video đó càng sớm càng tốt cho mọi người. Ngoài ra thì các bạn hãy tập thiền. Khi mà chúng ta thiền thì chúng ta sẽ get ourselves centered, tức là chúng ta sẽ định hướng được những cái suy nghĩ của mình, những cái khúc mắc trong cuộc sống của mình. Có những cái suy nghĩ nó thông suốt hơn, nó sáng suốt hơn, thì khi đó cũng rất là dễ để mình có thể sống tích cực hơn. Thiền sẽ giúp cho chúng ta có được peace of mind, tức là bình yên cho tâm trí. Sẽ giúp chúng ta chắt lọc, sắp xếp và ổn định những cái suy nghĩ và những cái quyết định trong cuộc sống của mình hơn. Nếu các bạn chưa quen với thiền thì hãy bắt đầu bằng việc tập yoga.
tập yoga cũng là một hình thức thiền nhưng mà có kết hợp với thể dục. Và hãy tự nhắc nhở mình về những phúc lành mà mình có trong cuộc sống này. Thực ra thì Lindsay nghĩ là sẽ có nhiều người có suy nghĩ là Lindsay có một cuộc sống tốt, một cuộc sống đầy đủ. Tại vì mình sướng cho nên là mình mới có thể tích cực. Lindsay nghĩ cuộc sống này nó công bằng lắm. Ví dụ như nó cho mình cái này thì nó cũng sẽ lấy của mình cái kia. Không bao giờ là mình có tất cả mọi thứ cả. Để mà có được tất cả mọi thứ thì mình phải tìm ra được chìa khóa của cuộc sống này. Đó chính là peace of mind, hài lòng với cuộc sống. Thì khi đó mình có tất cả mọi thứ trong cuộc sống này. Lindsay cảm thấy là trong cuộc sống của Lindsay cũng đã trải qua rất là nhiều những thứ mà nó vùi dập mình, nó kiểu đi chết đi nhưng mà chưa chết, chứng tỏ là mình rất là Ý của Lindsay đang nói là nếu chúng ta luôn nhìn vào những thứ mà chúng ta không có, mà chúng ta buồn vì điều đó, thì mãi mãi chúng ta sẽ không nhìn được những cái điều tích cực trong cuộc sống của mình, những cái điều tốt đẹp mà cuộc sống mang lại cho mình, để mà biết ơn vì điều đó, để mà cảm thấy đủ. Dù cho các bạn ở vị trí nào đi nữa thì các bạn cũng sẽ thấy không vui. Có thể là chúng ta sẽ muốn là cuộc sống của chúng ta tốt hơn, xinh đẹp hơn. Chúng ta vẫn có thể muốn những điều đó, nhưng mà đừng vì quá muốn những điều đó mà làm cho chúng ta tự buồn về những gì mà mình đang thiếu sót, những gì mà mình chưa có. Hãy nhìn vào những điều tích cực, những cái mặt tốt của cuộc sống mình, những thứ tốt đẹp mà mình đang có, và học cách biết ơn vì những điều đó. And last but not least, điều quan trọng nhất đó chính là yêu thương bản thân mình. Yêu thương bản thân là điều tích cực nhất mà chúng ta có thể làm cho bản thân trong cuộc sống này. Và đó là tất cả những gì mà Lindsay muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay. Lindsay hy vọng là mọi người đã thích cái video năm mới này của Lindsay. Và nếu thích thì mọi người đừng quên like và subscribe channel của Lindsay. Năm mới rồi, Lindsay chúc mọi người vạn sự như ý, thật nhiều sức khỏe, thật nhiều hạnh phúc, làm được những gì mình thích, chăm sóc bản thân thật tốt và luôn luôn xinh đẹp. Yêu thương thiệt nhiều.